Thì quý cha an tọa mời cộng đoạn ngồi, đôi tân hôn có lời cảm ơn. Con xin mượn lời Thánh Vịnh 125 mà ca lên rằng biết lấy chi đền đáp Chúa bây giờ, vì mọi ơn lành Ngài đã thương ban. Trọng kính cha xứ Đa Minh cũng là cha nghĩa phụ của con. Kính thưa quý ban hội đồng mục vụ giáo họ cùng toàn thể cộng đồng hiện diện nơi đây, thưa cha và cộng đoàn, hôm nay đối với hai chúng con quả thật là ngày hồng phúc Chúa ban. Ngày chúng con được nhận lãnh bí tích hôn phối, trong niềm hạnh phúc vô bờ bến này, hai chúng con xin được bày tỏ tâm tình tri ân và cảm tạ. Trước hết, chúng con xin dâng lên Thiên Chúa tâm tình tạ ơn vì yêu thương chúng con cách đặc biệt mà hôm nay Chúa đã mời gọi chúng con thành một gia đình mới. Với tâm tình uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây, trong ngày hồng phúc này, chúng con xin thành kính tri ân. Trước hết, chúng con xin tri ân cha nghĩa phụ, người cha của gia đình chúng con. Với tình thương và tấm lòng của người cha, cha luôn quan tâm, yêu thương và tạo mọi điều kiện tốt nhất cho hai chúng con. Quả thật, đó là một món quà lớn lao mà Chúa đã dành riêng cho đại gia đình chúng con. Tất cả đại gia đình chúng con xin chân thành tri ân cha nghĩa phụ. Nguyện xin Chúa qua lời truyền cầu của mẹ Maria, Thánh Tổ phụ Đa Minh ban xuống trên cha sức khỏe và bình an, để cha hướng dẫn đoàn chiên giáo xứ Lạc Thành chúng con tới bến bình an. Chúng con xin cảm ơn quý ban hội đồng mục vụ giáo họ đã tạo điều kiện để gia đình chúng con có một thánh lễ cưới trang trọng và sốt sáng. Chúng con xin cảm ơn quý ban kèn, ban ca đã vất vả và hy sinh trong thời gian tập luyện và giúp gia đình chúng con có được thánh lễ trang trọng và sốt sáng. Xin Chúa chúc lành và trả công cho quý vị. Chúng con xin cảm ơn quý cố, quý thông gia, liên gia, quý cộng đoàn, quý bạn bè và thân bằng quyến thuộc đã luôn yêu thương, nâng đỡ và hôm nay lại hiện diện nơi đây để cùng hiệp dâng thánh lễ cầu nguyện cho gia đình mới của chúng con. Xin Chúa chúc lành và ban ơn bình an cho quý vị và gia đình. Chúng con xin chân thành cảm ơn tất cả những ai đã âm thầm hy sinh, giúp đỡ gia đình chúng con có được thánh lễ cưới ngày hôm nay, diễn ra thật trang nghiêm và sốt sáng. Nguyện xin Chúa chứng giám và trả công bội hậu cho quý vị và gia đình. Giờ đây, chúng con xin phép cha nghĩa phụ và cộng đoàn cho vợ chồng chúng con có đôi lời với bố mẹ hai bên. Kính thưa bố mẹ hai bên, có ai đã từng nói đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha, nước biển bao la không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Công cha nặng lắm ai ơi, nghĩa mẹ bằng trời, 9 tháng nuôi con, 9 tháng 10 ngày mong mỏi con chào đời, một bàn tay đầy, hai bàn tay thì vơi. Từ khi chúng con còn là những đứa trẻ xanh xao, gầy gò ốm yếu, hằng đêm bố mẹ đã mất ngủ để lo lắng cho chúng con. Có lẽ niềm vui được đong đầy khi hôm nay bố mẹ nhìn thấy hai đứa con nhỏ bé ngày nào nay được nên vợ nên chồng. Thật là một niềm hạnh phúc tuyệt vời của bố mẹ. Dẫu chúng con đã nên vợ thành chồng, nhưng với bố mẹ, chúng con còn rất nhỏ bé. Chúng con xin cảm ơn bố mẹ hai bên. Cho dù lúc này chúng con có nói bất cứ lời nào, cũng không đủ để diễn tả công ơn sinh thành, dưỡng dục, những giọt mồ hôi lao nhọc, những âm thầm hy sinh đêm ngày của bố mẹ. Xin bố mẹ tiếp tục cầu nguyện, hướng dẫn, dạy dỗ,
và là chỗ dựa tinh thần cho đời sống hôn nhân cũng như đời sống đức tin của chúng con hôm nay và mãi mãi. Trước khi ngừng lời, chúng con xin tri ân cha nghĩa phụ kính yêu và toàn thể cộng đoàn hiện diện nơi đây đã chung lời cầu nguyện hiệp thông trong ngày lễ cưới của chúng con. Xin cha và cộng đoàn tiếp tục cầu nguyện và nâng đỡ chúng con. Giờ đây, để tỏ lòng yêu mến và kính trọng, chúng con xin dâng lên bố mẹ hai bên đóa hoa, tượng trưng cho tấm lòng biết ơn chân thành của chúng con trong ngày hồng phúc hôm nay. Một lần nữa, hai chúng con và đại gia đình hai bên xin chân thành tri ân và cảm tạ.